Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Quyên chia sẻ cách làm bánh này. Cô bác anh chị em và các bạn có thể làm cho gia đình uống trà nè, hoặc là làm cho em bé mang vô trường. Bánh rất dễ làm, dễ ăn chỉ với một cái trứng thôi. Bánh có độ ngọt vừa phải, bông xốp, vị hơi chua chua của trái cây. Bây giờ sẽ cùng làm bánh với Bình Quyên nha. Trên màn hình là nguyên liệu Bình Quyên để ở đây và có ghi luôn bên dưới video trong phần mô tả. Cô bác anh chị em và các bạn chuẩn bị nha. Do là bánh này làm nhanh lắm, do đó trước tiên anh chị em và các bạn sẽ mở lò lên làm nóng. Có thể nướng bằng nồi chiên không dầu hoặc là lò nướng đều được. Mình làm nóng lò ở 180 độ C, tức là 356 độ F, lửa trên, lửa dưới cùng lúc luôn. Mình cho dầu ra đây để quét khuôn. Khuôn nào cũng được, cái khuôn này là đường kính 6 cm, chiều cao là 3 cm. Hoặc là có khuôn nào anh chị em và các bạn làm khuôn đó, mình quét khuôn trước nè. Dầu ăn hoặc là bơ đều được, nhưng mà mình khuyên làm dầu ăn cho các chị em, nào mình cũng có thể làm được. Về phần trái cây á, thì trái cây nào cũng được, như chuối, lê, táo, ổi cũng ngon luôn, xoài. Nói chung là chua chua ngọt ngọt thế là càng ngon. Hoặc là mình cho vô cái khuôn silicone, sau đó mình cho bột khô, cái mình đập cho nó áo hết cái khuôn xung quanh. Lúc này giúp cho chút nữa mình dễ lấy bánh ra. Một cái trứng gà, một gói đường vani 8g hoặc là tinh chất vani cũng được luôn, một nhúm muối chất xì xì. Nếu chị em và các bạn ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều đường. Ở đây mình cho khoảng 3 muỗng canh là khoảng 50g. Không cần máy, mình đánh lên. Đánh càng kỹ thì bánh nó càng bong xốp và không bị tan. Sau khi nhìn thấy nó nhạt màu, đường đã tan hết, dầu ăn hoặc là bơ đều được, 4 muỗng canh, tức là 60ml. Quậy cho đều. 70ml sữa tươi không đường. Sữa này để ở nhiệt độ phòng. 4 muỗng và chút xíu. Tiếp tục quậy đều lên. Táo sau khi gọt vỏ xong mình sẽ rửa qua nước lạnh cho nó đừng có bị thâm. Sau đó cắt nhỏ ra. Do cái khuôn của mình nó nhỏ, thành thử mình cắt nhỏ nhỏ. Táo càng chua thì bánh càng ngon. Để táo không bị thâm, mình vắt vào đây một miếng chanh. Tùy theo táo chua hay không, nếu mà chua thì mình cho ít, còn táo ngọt thì cho nhiều. Thường trong món bánh táo người ta sẽ cho thêm bột quế, tức là cinnamon, quý cây đến chị em và các bạn khoảng nửa muỗng cà phê. Không cho cũng không sao. Rồi mình trộn đều. 150g bột mì đa dụng với 5g bột nổi baking powder, là một muỗng cà phê vuông chút xíu. Trộn đều. Rồi rây vào đây. Mình cho 2 lần. Cứ trộn một chiều như vậy cho nó dễ, không có bị ốc trâu. Sau khi trộn xong mình nhìn thấy nó đều như vậy nè. Tổng cộng mình được khoảng 16 cái.
Bột anh chị em và các bạn chỉ cho 1/3 khuôn thôi, bởi vì chút nữa nó nở. Còn nếu mình muốn cho nó cao lên á thì mình để nửa khuôn. Cho táo lên bột. Nếu có hạnh nhân cắt lát hoặc là hạnh nhân bằm nhuyễn cho lên trên cũng được luôn, không có thì khỏi cho. Chậm tay lại cho một chút xíu, đừng cắt vàng. Rồi cho vô lò nướng khoảng từ 20 cho đến 25 phút, 180 độ C, tức là 356 độ F, cho đến khi nào nhìn thấy bánh vàng. Khay bánh mình để tầng thứ 2 tính từ trên xuống, tức là tầng thứ 3 tính từ dưới lên. Và kiểm tra khi nào bánh nâu vàng thì mình lấy ra. Thời gian nướng tùy thuộc theo nhiệt độ của mỗi lò. Thơm quá chừng luôn, cô bác anh chị em và các bạn ơi, thích không nè? Các em bé nó thích lắm luôn á. Bánh nâu vàng tự làm tại nhà thì mình điều chỉnh được cái lượng đường để hợp với lại khẩu vị của gia đình. Mùi vani, mùi táo, mùi hạnh nhân, cái này là ngon, bổ, rẻ. Thơm quá chừng luôn. Cô bác anh chị em và các bạn làm xong mà nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới. Chúc nhà nhà cùng làm bánh thành công, cùng ăn ngon và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Nếu có nho khô hoặc là thích nho khô thì anh chị em và các bạn cho lên. Đây là công thức bánh mà Bình Khuyên làm theo cô giáo ở trường mẫu giáo của con trai mình hồi nhỏ. Khi nhà có tiệc, cô bác anh chị em và các bạn làm bánh này vừa nhanh, gọn lẹ, hoặc là mình làm quà biếu. Đó, bánh xốp ngon chưa? Wow, quá trời xốp luôn. Con thử miếng đi, mình nói cho má nghe. Ngon. Ngon là sao, phải nói sao chứ, nói ngon không sao được. Đúng rồi, vô lấy trong nha. Ngon. Ghê chua. Hơi chua chua của táo.